Liệu có phải là kiểu mọi thứ được sắp đặt hết rồi hả bà? Số phận ấy ạ? Cái số phận ai cũng có một cái số phận, nó từ từ nó sẽ đi đến chứ còn không ai tránh khỏi số phận cả. Cho nên là trước đây bà không có nghe rồi thì bói nói coi như là người ta nói là nói thôi chứ còn đấy, nhưng mà đến lúc mà bây giờ qua đi rồi mình ngẫm lại thì rõ ràng thì đúng. Bởi vì đâu binh nhi lửa bời bời, tôi đành mà dắt mẹ mà để tới nơi lâm tuyển. Tôi đã gặp những loài ác thú hổ lang, người đòi khoét mắt lòng thành tôi kính dâng, vậy cho nên mù mịt mà tôi tàn. Biết bạn nào thì là bạn em ở với bà, xong rồi em không còn chỗ nào để ở nên em vào chuyển vào ở với bà thôi. Ở với bà khoảng gần 1 năm, khoảng từ tháng 9 đến tháng 6, cũng gần 1 năm. Em quý bà thôi, vì bà rất là chiều Ngọc ấy, lúc nào cũng lần nào Ngọc đến cũng được cho một đống đồ ăn. Bà ấy lúc nào cũng lo các cháu bị đói, mà kiểu đi du học xa nhà đấy xong không biết nấu đồ Việt, xong rồi đến thì bà giúp cho đồ Việt Nam. Em có khi em học được nấu đồ Việt Nam nhiều từ bà hơn là từ mẹ. Học về ăn thì con. Bình thường bà chỉ có một mình ăn đúng không ạ? Cho nên mà ít khi nào phải đông người ăn nó mới ngon. Cháu ngoại nó còn đi đánh đồ mấy các thứ. Hồi ở với bà thì Linda đã tập kendo chưa hả bà? Nó tập từ lúc nhỏ, Từ mấy từ tuổi? lúc 10 tuổi. Nó tập mà đến lúc nó không ăn mà đến nỗi nó xỉu ở giữa đường luôn, mà nó quên là nó là ai. Coi như nó mất trí luôn. Đi tập nhiều quá không đủ chất đấy. Thế là coi như là nó ngã giữa đường á, xong rồi chắc là đầu nó đập xuống đất hay là đầu nó đập vào đâu đó. Thì là nó cũng không nhớ nó là ai nữa mà. Ôi, đam mê thật đấy. Xong đi ra kỳ nghỉ thời gian mà. Muốn tập lọ chắc gần 5 năm nay thôi bà nhỉ? Linda bảo con là Linda quên luôn cả cách chơi đàn. Ôi, Quên hết. mất trí nhớ trong khoảng bao năm rồi bà? Nó mất trí nhớ, tức là từ cái ngày đó trở về trước là nó không còn nhớ. Ôi. Nhưng mà từ cái ngày đó đến bây giờ thì nó nhớ. Thế hôm qua mọi người ăn hủ tiếu à bà hay sáng nay ạ?
Sáng nay bà mới nấu mì ấy chứ hủ tiếu đâu, bàn thắn. Nấu cho Linda mang đi mà. Ôi, buổi sáng bà cũng nấu cho. Ừ, sáng nào 6 giờ sáng mà dậy nấu cho Linda rồi. Ôi, Con nhìn hộp cơm của Linda con biết mà, hộp cơm xanh rất là kiểu Điệu hả? nó to ra, kiểu cảm giác kiểu rất nhiều món à? đúng rồi, cảm giác rất là tử tế, rất là đầy đủ các chất. Đưa cho bà hộ tay. Đây à? Ừ. Hello con. Hello bà, nó ngoan không bà? Nó đang như con chó con nó và cho sợi bún, nó giỏi ăn bún quá con. Cho bún một cái như đấy. Con nói hello nó đi. Đài Loan thì con đang làm gì ấy? Nó là ngoan không? Nó uống sữa chưa bà? Nó uống 2 lần sữa rồi con. Nó uống ăn hết một bữa cháo, 2 lần sữa, 2 chai sữa. Có giỏi không? Ok Ừ. bà. Ok. Thank you bà nhiều. Ok darling. Bye bà. Bye. Chủ nhật này nên là nó đưa bà đi cái chỗ ấy. Chỗ bác chỗ cái dog house. Tức là người ta, những nhà mà người ta ban lẫn chó đó. Người ta Tức là nơi để nhận nuôi chó về đúng không ạ? nó rehome ấy. Vâng. Và bây giờ đến đấy nếu thấy con nào đẹp thì bà nhận. Về đây ạ? Này. Ôi nhưng mà cũng khổ thân con nào xấu ấy. Dạ không được nhận. Không được nhận. Ăn này đi. Con ngon ạ. Lắc gì mà sái ở quai ham vậy con? Ngọc nó làm đấy mà. Con không ăn nó dỗi đấy. Chính vì con làm nên là mới không ăn đấy bà. Thấy chưa? Phải không? Con cái thằng này dù có phải chăng nữa cũng phải lắc chứ, để mà coi như còn lấy lòng phụ nữ chứ. Mà như thế thì vợ con ở đâu ra? Con là người sống ngay thẳng. Grandma knew that after the flock that was my birthday barbecue, where he said, oh yeah, we can have it at my house, yeah, everyone can come over and bring a little bit of food. He didn't wake up. We were meant to start at we came over at 11 to start about midday stroke 1, and he didn't wake up till about 4 or 5 after everyone had basically eaten. So he left even his housemate to make me a birthday cake. He left that all to him to do, and his housemate even cleaned the house. So the best solution was to bring it over here. They say 20 is nicer. But this one, they need the same. Because that one only 23 pounds, this one 20 pounds. So did you try it? No, I never tried. Why you not try it? Yeah, okay. Yeah. Yeah, that's it. Well, what was it gone? Yeah, how many more people?
công anh phở bò. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Tori. Happy birthday to you. You know what? Fuck it. You guys ready? No, what are you gonna do? Some fucking bloody Jackie Chan shit. That's original. Don't you think that smaller dog's a bit better than the bigger dog? Bà không ở gần Tommy mấy. Hành động của chú với bà thì trong cái tầm lúc mà em ở đấy em nhìn thấy em thấy không tốt lắm. Chú ấy còn chỉ có biết là chú ấy trồng cần ở nhà bà. Hình như là bà không kể đâu. Phòng của Linda ấy hồi trước ấy là phòng trồng cần. Xong rồi chú ấy kiểu chủ thứ bảy chủ nhật về hút ở đấy với cả bạn bè ấy. Nhưng mà tại vì bà cũng chiều chú ấy, bà bảo thì kiểu bây giờ để nó đi chơi ấy, thì nó không về ấy. Bây giờ giúp cho nó trồng các thứ thì nó đã dùng nó về ấy. Giọt thế nhỉ? Hết trước không ăn cướp bà. Are you like 46 now? No wrinkles. See? No. Wrinkle free. Nothing. Do you have any picture of her? Huh? Yeah, there's one Oh. there. When she was 19, I think. I have lots at home if you want to see what she looked like before. Yeah. It's beautiful in the right. So I think you can introduce me to her. Okay. This is Mummy. This is she's a friend and she's filming. Well, she's filming a documentary about Grandma.
And she wants you to be in it. So let's make you look presentable. Make you look nice. Would love some attention. When and she was walking down the street, she was stopped by. She always gets stopped by other people, lots of people, because she's very attractive. She's a very attractive lady. But also, like, she got stopped for magazines, and they took a picture of her, like the outfit of the day, sort of thing. So she was in you were in the magazine, weren't you? It was in like okay or hello, something like that. So I'm sure she'll be fine with a little bit of filming. Bà chỉ có nằm y tá mày xào chảo thôi. Một ngày phải có nước mắt chăn cơm thì nó mới ấy thì mới được. Chứ còn không có thì chả bao giờ được cái gì hết. Thế trong gia đình thì ông không mạnh bằng bà đúng không bà? Bà là người quyết tất cả mọi thứ rồi. Ông thì người yếu đuối. Đàn ông thì là mà coi như là không chịu chống trả gì cả, cái gì thụt lùi. Thế sao những quyết định lớn trong gia đình thì bà lại nghe ông hả bà? Thì bây giờ vợ chồng thì mình phải nghe thôi, chứ còn bây giờ làm sao? Thế từ lúc mà từ Maidenhead lên đây thì sau bao nhiêu năm thì bà bị trục trặc với ông ấy hả bà? 2-3 năm. 4 năm gì đâu. Không phải là trục trặc đâu. Nhưng ông ấy đổi hệ. Ông ấy trở thành cây. Thế cho nên bà đi ra thế thôi chứ còn thì không có gì. Đi ra thì bà không có nhà ở, bà ở trong cửa hàng ăn ấy. Ở chỗ làm của bà đấy, bà ở tạm ở trong đó. Sau đó thì bà mới đi ấy, cái nhà dưới này, cái nhà cũ, không có đèn, không có đóm, không có điện, không có ga, không có gì hết. Bà đi làm về bà rất là sợ, rất là khổ, gian truân lắm mới được đến ngày hôm nay. Xong bà chấp nhận chuyện đấy hả bà? Làm sao bây giờ? Thì có khóc thôi gì nữa. Vâng. Khóc xong rồi đi ra luật sư, nhưng mà tại vì cái nhà cũ của bà là có một phòng thôi cho nên bà không ra, không lấy được con. Thế là coi như là đến thăm thì là bố nó giấu không cho mình đến thăm. Thế thành ra là mi ấy chứ, mi khóc. Bà ơi, nhưng mà cái giai đoạn mà bà ra khỏi nhà ấy thì chỉ có mấy tháng thôi, xong bà lại được gặp con ấy, mà cái di chứng đấy nó khiến bà bị trầm cảm lâu như thế hả? Nó có nhiều chuyện nữa con. Tại vì cái thời gian đó ấy, ông bố nó giấu con không cho bà gặp. Trong khi đó bà đón được mẹ với con gái sang bên này, mẹ của Linda đó, thì là coi như là mẹ của Linda ấy thì lại đi theo ông chủ của bà, ông chủ quán ăn. Thì mẹ của bà ấy thì cũng muốn đi theo ông chủ của bà, tại vì nghĩ là nó giàu. Thế là bà bị từ đấy, bà định uống thuốc tự tử chết đấy. Bà ơi, thế xong con gái bà đi theo ông chủ đấy rồi sau cái chuyện gì xảy ra hả bà? Có đứa con đó, con Linda. Vâng. Đó, Linda rồi 2 người bỏ nhau. Rồi bố Linda về Việt Nam lấy vợ Việt Nam. Tại vì bà bảo là bà đưa mẹ Linda qua đây lúc mới 18 hay 19 tuổi ấy. Nhưng mà có con ở Việt Nam ấy, là đẻ Linda ở Việt Nam ấy. Thế có thể là lúc bà kể mỗi người em cũng không hiểu, nhiều lúc khó hiểu lắm. Tại vì em nghe kể một chuyện nhưng mà chị nghe một kể cái khác thì rất là, vì bà bảo là bà định đẻ ở Việt Nam ấy, kiểu như là có thai ở Việt Nam các thứ ấy, xong định phá ấy. Tại vì không muốn đẻ. Thế xong rồi bà bảo bà phải khuyên, xong rồi đẻ thì mới đẻ mà. Nhưng mà nói chung là em cũng không biết nữa. Sáng sớm hôm sau, những con lợn chết được thui vàng để che giấu hết những dấu vết bệnh tật, phân hủy, được chủ cơ sở chở đến sạp hàng trước cửa chùa Tây Thiên. Chờ đợi những du khách thập phương về đây lễ Phật. Những tiểu thương khác cũng chở lợn ra, tạo thành một khu chợ lợn bán tấp nập. Các loại lợn bệnh, lợn chết mỗi ngày. Quá trình mà chạy mà có trẻ con 10 tháng hay như nào hả bà? Con có biết không?
chạy ở Trung Quốc sang từ Việt Nam sang Trung Quốc ấy, phải lội qua một cái con suối này. Vâng. Bà thì điệu thằng con của bà. Vâng. Ông chồng của bà ấy là gánh cái đồ quần áo các thứ, chăn màn các thứ, gánh. Vâng. Xong dây của bà buộc thế này, tại vì cái suối nó chảy xiết lắm. Vâng ạ. Nó chảy xiết lắm, thế cho nên là phải buộc dây người nọ đèo ra người kia. Vâng. Để mình không bị trôi đi. Vâng, vâng. Còn cái bà kia thì lưng thì đeo con, tay này xách tay này, còn tay này lại xách một đứa nhỏ khoảng mấy tuổi. Vâng ạ. Xong bà trượt chân một cái thì là coi như đứa con bị trôi đi, mà mẹ đứng đây nhìn thấy con trôi kia mà không dám chạy ra vớt. Tại vì sao? Nước chảy xiết không thể nào chạy ra được, mà cũng không dám kêu, không dám khóc. Nếu mà kêu khóc là nó sẽ bắn súng liên thanh là chết hết. Bắn súng lên ai bắn súng hả bà? Công an của Việt Nam. Con tưởng là lúc đấy họ cho phép đi à? Ai cho phép đi? Mình lội qua cái ấy thôi. Lội qua cái suối đi đêm nữa. Vâng. Đi đêm lội qua cái suối, xong là coi như là anh ấy, bà còn đứng ở bên kia Trung Quốc, bà nhìn rằng cái thằng kia nó chạy từ Việt Nam chạy sang Trung Quốc ấy, chạy đến giữa cầu bị bắn cái chết, một nửa người bên Trung Quốc, một nửa người bên Việt Nam. Nhưng mà con không hiểu lắm, tức là họ bảo là mày là người Trung Quốc thì mày về nước đi. Thế lại rồi đi, nhưng mà nó lại bằng như thế đấy, nó diệt đó. Vâng. Tức là công an Việt Nam là cứ đi qua biên giới là họ bắn mình à? Tại vì con không hiểu logic lắm ạ. Bà cũng không hiểu, cái câu chuyện này bà cũng không hiểu. Vâng ạ. Ở bên trong thì nó nói như thế, nó không cho. Nhưng bây giờ anh bước ra hỏi, tức là phản bội Tổ quốc. Nó cho là phản bội Tổ quốc thì nó giết thôi. Vâng ạ. Cũng giống như là nó mở cửa cho chạy sang Hồng Kông ở bên từ Hải Phòng đi. Nhưng ra đến phao số 0 đấy nó đặt mìn là nhiều thuyền nó cũng bị chết chìm hết. Vâng ạ. Nó đặt mìn ở trong đó, công an lên kiểm soát cái nó đặt mìn cái thế là đi một tí cái nổ mìn là chìm chết hết. Vâng. Hiểu chưa? Vâng. Cái chuyện đó làm sao mình biết được? Vâng ạ. Đó. Vâng. Mình không phải là nhà chính trị gia, mình không biết phân tích, không biết gì hết. Vâng ạ. Mình chỉ nhìn thấy thực tế thế nào mình nói thế. Vâng ạ. Đó, ở Hồng Kông đó. 26 tháng 8 năm 79. Gia đình nhà báo nó chụp đấy. Chục năm rồi. Nhoáng thế là giống như giấc ngủ. Đây là những người đến giúp đỡ đấy. Những người giúp đỡ mình công ăn việc làm á, rồi thì ấy các thứ mình cần cái gì người ta giúp đỡ. Đầu tiên mình đến mà. Vâng. Nên là nhiều thứ mình không biết. Đây này, ông này là ông cũng là người giúp đỡ mình đến đấy, ông ấy giúp đỡ nào nhà cửa việc làm rồi thì bác sĩ các thứ. I woke up on Sunday and it was about 9 o'clock and she came upstairs and be like, Linda, I've been cooking since 6 o'clock. Why haven't you woken up to come down and help me? I asked you yesterday to come and help. I was like, oh, sorry. Tell me what time. I should have asked and I should have gone up early. But at this point she was really pissed off. Mainly because she was tired. Mainly because she's been working for so long. And she just yelled at me for everything that I did wrong. Like, fine, I'll go upstairs. And then she was like, oh, none of you treat me right, you make me work so hard, and you don't care about me at all. But she broke down and tried to commit suicide, etc. And as you saw when you came, the party was happy and she was happy and she was singing karaoke, and even after they left she continued singing karaoke. She was happy because she wasn't alone. She had company.
she felt happier. And the next morning, she came upstairs as I was getting ready for work, and she put her hand on my shoulder and was like, "I'm sorry, yeah? But how could I deal with that when how could I go to work and continue as normal, pretending like it didn't happen?" When she said that it might not be today, it might be tomorrow, it might be the day after, I tried to confide in Uncle the next day. I called him up, I explained everything that happened to the best of my ability. But all he heard was, "Grandma wanted to commit suicide because of you." He felt upset that he caused Grandma that much emotional anguish that she feels that she needs to commit suicide. Cũng có thể là do ngoại ngôn ngữ nữa. Vì nhiều lúc bà nói chuyện với Linda ấy, thì bà nói tiếng Việt, bà nói tiếng Anh, nhiều lúc kiểu Linda nhiều lúc chả hiểu ấy. Mà cách Linda nói chuyện lại nói bằng nói tiếng Anh, nhưng mà kiểu lúc mà mình nghe, nếu mà mình nói tiếng Anh kiểu trôi chảy các thứ thì nói thì nó cũng chỉ là bình thường thôi. Tại vì nhiều câu trong tiếng Anh thì mình cũng nghĩ là nó bình thường, nhưng mà trong tiếng Việt thì nó sẽ là không bình thường lắm, kiểu nó hơi quá, hơi không kiểu tôn trọng. Với cả Linda thì nói chung là em thấy nó cứ kiểu gì em ở đấy 1 năm rồi chả bao giờ thấy quan tâm với bà lắm. Nói chung là có quan tâm theo kiểu trách nhiệm ấy. Thứ bảy chủ nhật, thứ bảy hoặc chủ nhật thì phải ở nhà với bà, nhưng mà ở nhà thì cũng chỉ là ngồi trên phòng ấy, ngồi sáng xuống ăn, trưa xuống ăn, tối xuống ăn rồi đi. Nó cứ không nói chuyện với bà một câu nào luôn. Nói chung là em cũng thấy nó cũng không giống một gia đình lắm. Em cảm thấy là khi mà Linda nói là Linda yêu bà thì cái cách Linda thể hiện ấy qua lời nói và ánh mắt ấy thì kiểu nó cảm nhận được luôn ấy, vì nó rất là chân thành ấy. Có một lần Linda nói với em là thế bây giờ kiểu đã đưa bà đi chơi như thế rồi, bà còn muốn gì ý? Thì lúc đấy em cũng kiểu hơi chột dạ tại sao lại nói thế. Tức là em nghĩ là kiểu cái trách nhiệm của con cháu đối với ông bà bố mẹ là trả không bao giờ hết ấy. Thì em nghĩ là vì mình được ở Việt Nam, mình được dạy như thế, mình cũng cảm thấy rất là bình thường như đấy. Không phải là vì mình phải chịu như thế, mà là kiểu cái môi trường mình sống xong khiến cho mình nhận ra cái điều đấy. Nhưng mà với Linda thì Linda nghĩ thế là đủ rồi. Well, Mum wasn't always there, purely because she was really young when she had me. She's only 23. She wasn't ready. My father, I'm not sure, really wanted me either. So when I was about a month old, I went over to live with a childminder. So they raised me and they took care of me for like the first 11 years of my life. But because they looked after me for so long, they became my family. And at this point, Mum would take me for maybe a month or maybe for just a day out, which worked well for her because it meant that she could go to work and have fun and be young and free. And even when she was taking me out,
to the market, she'd be like, "Don't forget, you're gonna call me auntie." So yeah, so I'd be like, "Oh, okay, mom." Đây là quyển Kendo, nhật ký Kendo qua hình ảnh của em, để em lười viết. Thì em sẽ dán các cái ảnh mà liên quan đến các cái câu lạc bộ và những, nói chung là toàn ảnh về Kendo thôi. Thì em quen Linda lần đầu tiên là gặp ở giải Kendo học sinh toàn Anh năm 2015 tháng 2. Thì lúc đấy đang thi đấu thì không đang xem chứ. Thì là thấy một chị bé bé chạy loanh quanh trong sân mà cái biển tên của chị có chữ Lê ấy. Thế là đây chẳng hạn, biển tên của chị có chữ Lê, thế là em bảo là chị này chắc là người Việt. Thế là đi ra làm quen, chị là người Việt à? Sao Linda là xong Linda trả lời em bằng tiếng Anh. Yes, nhưng mà chị đẻ ra ở đây kiểu đấy. Đấy, em nói chị ấy có thể trong cuộc đời Linda thì chỉ có một Kendo là cái mà Linda chắc chắn nhất ấy. Tức là kiểu vì một trong những cái mà dính còn lại với Linda sau cái vụ tai nạn mà bị mất trí nhớ ấy. Cảm giác đấy đúng rồi, Kendo có cái đấy hay mà kiểu đấy, giống như em nói là có thể vì những thứ khác trong cuộc sống nó không thẳng ấy, như thử thách nó sẽ vẫn đi từ điểm A đến điểm B thôi, nhưng mà sẽ kiểu như này, nó sẽ như này, nó sẽ ngoằn nghèo và không biết bao giờ được đến nơi. Nhưng mà Kendo thì đấy, chỉ mình cần đi thẳng một đường, càng tập nhiều thì càng giỏi lên và càng tiến bộ. But when I was 13 and it was Christmas Eve, like a policeman or some sort of person came up to our door, and I remember it because I was making snowflakes. I was drawing circles and cutting them out so I could make decorations, and I was hanging them up, and this guy came and knocked on our door and said, "We need you to come with us." And he drove us to a hospital. I can't remember which one it is. I think it was St. Thomas's, St. Guy's and Thomas's. And there was just my mum laying down on the bed in the ICU. So she had like pumps and things coming out of her, and they told us that somebody had found her hanging herself, and they didn't know how long she was there for. So the next day was Christmas, and we had Uncle round and Uncle's friends round, and we went to go visit her again. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm embrace to make you feel my love. When evening shadows and the stars appear, there is no one there to dry your tears. I could hold you for a million years to make you feel my love. Thank you. I know you haven't made your mind up yet, but I would never do you wrong. I've known it from the moment that we met. No doubt in my mind where you belong. I go hungry, I go black and blue, I go crawling down the avenue. Nothing that I wouldn't do to make you feel my love. When I was younger, actually I think I have it somewhere. I completely lost this memory until I saw it, but on the back of one of my childhood photos, I wrote something like, my name is Cha Long Lee. If anyone's reading this message, tomorrow I will already be dead. And it was literally written in crayon, like pink crayon, like with a terrible childhood.
in Maidenhead, the people were very nice. Growing up there wasn't too bad. When we came to London, then it was very different. People didn't like refugee people. They really didn't like us people. My mother and father separated, but I think after the first or second year when we came down to London, I was here. I came to London when I was about 7 years old. So I think they separated when I was about 9. And which didn't help because father had to work, mother was with someone else, so no one looked after me and my brother. You used to have a memorable childhood. I don't remember anything from coming from Vietnam to coming over here. But my mother said the reason why is because I've got a sky. And she said when I was about 2 years old to 3 years in Hong Kong, she had to go work with my father, and the babysitter wasn't caring. I think she was a cheap one. So I think maybe on the 6th floor or 7th floor, I fell down, and they thought I was dead. So I had to go to hospital, and they said the whole face is got a big scar there, and they said maybe brain damage forever, maybe. They said I cannot remember the name, cannot remember the face, cannot remember anything. But they said, but I do a funny thing, I do remember the hospital, but that's it, I'm playing in the water. But I cannot remember anything before then. So I was completely lost all memory from when I was young. Yeah, so that's where this scar comes from here. So one. Let's go. Oh, baby. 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 It's little It's my baby. My Thomas bag. My birthday. My Thomas bag. No. When I was younger, just trying to figure myself out, and I guess still now as well, because I keep a book at work for all the things that, all the Britishisms and that people say that I don't understand. Now that I'm 23, I understand that I'll never have a place where I feel like I belong. But at the same time, I kind of like that because it makes me a bit different. I forget I'm Vietnamese sometimes, like I forget that I'm not English. When I was probably about 17, obviously I lost some of my memory and I couldn't remember who I was or where I was. I didn't know who grandma was, I didn't know who my uncles were. I felt really scared, and the fact is that because grandma doesn't quite understand how that worked, she just sort of thought that it would come back easily, and it didn't. Lần trước con gặp anh Tommy ấy, anh ấy bảo là những cái người mà anh ấy lôi đến nhà bây giờ ấy ạ, thì tưởng là bạn bè đàn đúm, nhưng thực ra là những người mà chỉ có anh ấy là gia đình thôi. Thì người ta cần nó thì gia đình không cần nó. Thì anh ấy bảo là kiểu anh rất muốn bà tự hào về anh ấy, hoặc là Liên tự hào về anh ấy, nhưng bà kiểu không Nó làm được cái gì mới tự hào chứ. Tự nó, bản thân nó còn không trông nom được nó thì làm sao nó cứu mang được người ta. Có đúng không? Bà có biết là chuyện từ năm 14 tuổi anh ấy tham gia vào mấy cái băng xã hội đen các thứ không hả bà? Biết, nhưng bây giờ làm sao?
Thằng bố nó để như vậy thì làm sao? Thế hồi đấy bà có biết chuyện gì xảy ra với anh ấy ở trường không hả bà? Thì trẻ con nó vẫn bắt nạt nhau thì cũng con đến trường nói với hiệu trưởng các thứ thôi. Có mà bà biết về cái chuyện anh ấy lên London xong là bị bạo hành các thứ ấy, thì bà có nếu mà biết thì bà có nghĩ, tức là bà có đổi quyết định là vẫn ở Maidenhead không hả bà? Cái gì thì cái nó cũng thuộc tùy theo cái số phận nó dẫn đến là nó dẫn đến à. Chứ cũng không thể nào nói trước được cái gì hết. Thế cái anh Anthony đấy thì sao hả bà? Sống với bà từ bé đúng không bà? Sống những cái thời gian ấy là bà đi làm. Vâng. Chứ nó ở nhà mình. Vâng. Thế rồi thì nó ở nhà mình, nó đi học. Sau nó lớn lên thì nó đi ra ngoài nó ở. Vâng, thì cũng khó bà nhỉ, tại vì hồi đấy kể cả bà có đón cả Tommy với Anthony về thì bà cũng không có thời gian ở bên cạnh đúng không bà? Đúng rồi. Thì coi như là bà phải đi làm chứ. Không kiếm tiền thì nên lấy tiền đâu mà support cả cái nhà này. Vâng. Grandma was told when she went to Vietnam by a medium, naturally, that the reason why she has so much bad luck is because in her past life she was a general and was responsible for the death of 9 people. However, I'm very skeptical. I'm very skeptical of this. She was one time when she went to Vietnam without me, she had to do this big ceremony and burn giant horses and loads of fruits and things, and it cost several £1,000s to do, because it was meant to eliminate her make up for her bad luck. Here we are. Từ ngày có nó bà có thấy vui hơn không bà? Vui chứ, thích lắm chứ. Thế sao bà không mua sớm hả bà? Mua sớm mà còn trông trẻ con. Bây giờ trông ít trẻ con mới trông được nó chứ. Ngày trước trông đông trẻ con làm sao trông. Ôi, nhìn như... đây là áo Totoro bà. Trời ơi, trông như một em bé thật luôn. Rồi, từ từ. Cái áo này đắt không hả bà? Cũng không biết đi nào nó mua trên mạng. Đó, quá đẹp luôn. Thấy chưa? Đi đi. Đó. No, the Vietnamese people that I'm in contact with aren't really nice people. Yeah. Well, yeah. That's probably it. I guess so, yeah. So, like, Mum, obviously mentally unstable. Dad used to beat me. Grandma's very straightforward and grandma-like, and I love her. But everybody else has been either like a family friend, like people my age and people who are born here are family friends. They're great. But it's the older generation who are the people who came here and their parents that have all just been absolutely horrible. Because they're like, you're putting on weight, you've gotten taller, you've got more spots, etc. And just all the comments. It's like, why would you want to be a part of that? Like, when they don't see me as a Vietnamese person in the first place, why would I want to try?
because the only person I'm proving myself to is these people who I don't care about in the first place. So why do I need to improve my Vietnamese or my knowledge of Vietnamese culture if the only people that are going to benefit from it is these people I see maybe once a year, these people who you know, I don't really give a damn about, or like a potential Vietnamese partner's parents. Well, why would I need to do that when there's plenty of people who accept me for who I am already? Đạo điệu có một em đi đâu hỡi cô nàng ơi, đào liệu có một mình ấy kìa, hãy vai đang còn cánh nắng mà để nhật trình đường xa dầu tấm áo tấm áo sông thì When we first moved here, she threw a toy at me, like at my back, and I was like, what the hell? No, that's not okay. And I ran over to my neighbours and I called my childminder and be like, Grandma hurt me, she threw a toy at me. From that day she didn't do it anymore. Then we went to Vietnam and we were coming back, she started hitting me. Like, not like around the head or, you know, really painfully, but like she started hitting me on the leg and telling me off and scolding me like I was a child. I was like, what have you picked up from Vietnam? This is terrible, don't do that. I didn't tell her that at the time, but I was deeply hurt by it. I was just like, why is she doing this to me now? I'm not a child, you know? I was 20 at the time, like, I'm not 5. This room, when she's here, this is my safe space. When she's not here, I can use the kitchen, I can use the living room, I can watch TV and just sit on the sofa. When I'm home, I don't do any of that stuff. Not just because obviously I'm working, so I'm away, but it's because that's her space. My mum didn't really care then. I didn't feel so. I used to hate my mum really badly. But my mum wasn't there for me. She didn't take care of me though. Alright? And by the time we got to my mother, she was in tears. She just didn't realise how much the family just didn't like her. Let's just use the word, she didn't like her ways. She didn't like her method. And my mum's got all this idea about hard love and all that stuff. About, you know, she uses that, but when you hear her stories about it, when she talks about her own mother, she didn't like her mother too. But it's funny how you pass, how do you say, the bad things that happen to you, you pass it on somehow. It's like they're just being kids, you know? They need to play and they need to run and have fun and make a mess and, you know, do kid things. Or just sit there with their hands together and watch TV all day. When they're good babysitters, they'll do everything. And you pay them a lot. It's really expensive. It's almost like paying rent, you know, having good child care. But what grandma does is like the cheap version. This is only like £20-25 a day. That's nothing. That's nothing. Linh còn nói chuyện với lại thằng Tommy không? Nếu mà muốn nói thì cũng nói được ạ, nhưng mà hiện giờ chưa có gì để nói ạ. Thế nhưng mà từ hôm bây giờ có nói không? Dạ không ạ. Bà cần gì hả bà? Không có cần gì, chỉ hỏi chứ thôi. Vâng. Chả cần gì cả. Tại vì là con kiểu nếu có chuyện gì thì nó mới nói, nhưng chẳng có chuyện gì để nói ạ. Không biết, tôi chỉ hỏi là có nói chuyện với, có hỏi không, nói chuyện với nhau không, chứ còn thì có gì đâu. Dạ vâng. Đi, thôi đi. Nhưng mà đừng có nói là bà đấy, đừng có đả động gì đến bà cả, không nói tại tưởng bà. It's me when I was a kid. Bopping around every day where all the yellow kids play. C.H. Chinatown was my playground.
12 years old, 5 foot tall, you think of small step to me and you'll see. Duck, chop, bang, run while you fucking can. If you breathe, you can bleed, you'll die like any other man. Papers, magazines, all they did was create steam. Forcing the police to set up special teams. Ha ha ha. Catch me if you can, let's fucking see. Every day people sing, people falling down, bleeding, running on the ground, screaming. A river of blood surrounds me, people running away from me, to me. People want to kill me. 12 years old, 5 foot tall, no dreams, no passion, no rage and pain. Only way a brother cries is when a brother dies. No goals, no light, no tunnel, no end. Only dreams of death and all those screams in my head. Let me tell you something. You come into life with what you bring, and you leave with the same fucking thing. Nothing. Em nghĩ là do cả gia đình bà nữa. Nói chung là mẹ bà cũng không thích bà từ bé. Nghe bà kể là như thế thì nói chung là hay bị đánh các thứ. Mà theo em thì em theo kiểu mê tín, em thấy tuổi bà thế là có vấn đề. Ở trong cái đình ấy cũng có vấn đề. Em mê tín, khá là mê tín là em thấy, chứ không thể nào là tất cả mọi chuyện, tất cả những thứ xấu nhất lại thuộc về bà. Bà có tất cả các loại bệnh chị không biết à? Chị chỉ biết là tiểu đường với các thứ thôi. Tiểu đường này, trầm cảm này, cao huyết áp này, mỡ máu. Chị thấy bà lúc nào có một hộp thuốc cái to bự này, bà uống ngày nào uống mà bà còn không ngủ được. My grandma values family. Family is number one. Family is always number one. No matter how badly some members of our family treat her, or how bad she feels. Like my mum, she was absolutely horrible to my grandma, and uncle is sometimes deeply ungrateful, and even myself, I'm ungrateful sometimes as well. She still loves us regardless, because like she says, we're family. But what she doesn't realize is that sometimes when we receive her gifts, it feels like she's gonna hold it over us. Like later in an argument or something, it'd be like, oh, but I did this for you, I did this for you, I did this for you. You don't hear me complain. I'm like, well, you're complaining about it now. Yes, it affected me a lot because my family are really dramatic. So when it comes to me, I noticed that I was doing the same with grandma at one point. Like I was just trying to buy people's affection, not knowingly, but on a different level, I guess, because I saw that that's the only way that I've seen it work. Ê, ai tặng một bé hoa này, cháu gái đấy. Này bỏ vào đây, đây này, phải bỏ bình hoa ra đây mà. Nó mình ngồi đây mình cái mùi nó sặc quá. Sao bà chị không có bình à? Cắm ra bình đi. Cắm ra bình để này, không cắm ra bình nước này này. Em biết rồi, cắm ra bình. Không, để này đẹp. Đừng có chui ra ngoài á thì thôi là bà ấy lại khóc đấy. Cứ ra cửa hết người này đánh, người kia đánh. Đó rồi, bà lại đi đâu rồi? Em biết mấy chai nhìn cái đủ cái khu mấy đưa cho người ăn thôi, ít khi nó xèo lắm. Tốt bao nhiêu tốt, mẹ chẳng qua nó xèo thôi chứ mà. Thật ra ngoài bye. Dạ, chào hai bà. Cô đi về đây. Cô ạ. Em đi về đây. My uncle wanted me to live here, and he was planning to move out after he finished his studies, and he moved out because on the first day back from hospital after I had lost my memory, he was cooking a nice meal for me, because I couldn't remember what things tasted like, so everything was an adventure. It was great. And he was cooking a meal, and one of our family friends came to visit me to see how I was doing. I was like, hey, it's great to see you, etc. And my grandma decided to take him home
and drive him home because there were no buses, and there were, like there are now, children downstairs. My grandma said, can you look after them for a bit? What should have been a very short trip ended up being a lot longer because there was a car crash or something on the road, and therefore it was blocking everything off. And my uncle was extremely upset that the reason why I went into the hospital and I lost my memory in the first place is because I was put under so much stress. I was so stressed with everything, and having more of that was going to push me over the edge again. Possibly. I wasn't for sure, but it could have happened. And so being back and looking after 3 children, literally from day one, I'm just like, ah. So I was fine with it, but my uncle really wasn't. And so he wanted to leave the house. That was it. Khi mà con không đến chơi thì nó cũng đủ thứ làm cái gì, làm vườn hoặc là dọn dẹp nhà cửa hoặc lau chùi nhà cửa hoặc là đánh game ở trong này này. Bà thích nghe chuyện ma trước khi đi ngủ. Đúng rồi. đúng. Còn sợ trước khi nó thần còn xuống lấy nước thì thôi. Bà thích nghe chuyện ma, tối ngày chỉ chuyện ma, đêm nào cũng chuyện ma trước khi đi ngủ. Đúng. Vì sao hả bà? Bởi vì khi mà chuyện ma ấy là coi như có những người ta làm sai những cái gì ấy, sau này bị trừng phạt như thế nào. Vâng. Con hiểu chưa? Vâng ạ. Còn những tiếng hú tiếng này khác hình thiếu thì người ta có hú thế thôi, hiểu không? Nhưng kiểu gì cũng phải đi nói chuyện người khác. Vâng, đúng rồi, phải có con người ạ. Cho bà cái địa chỉ của cái chỗ ấy đi, cái chỗ mà con đến biết gì đấy. Rất tốt ạ. Này, đi cho bà. Vâng. Họ ở đấy luôn ạ, có khoảng hơn 50 người đấy ạ. Vâng. Thì mọi người thường đến đấy ăn trưa xong là chơi mặt trượt. Vâng, chơi mặt trượt. Đây. Thì nói chung những người già ấy có chỗ đấy để đi qua đi lại. Nhưng mà có nghĩa là kiểu chị ăn trưa với nhau thì cũng khó nói được chuyện sâu lắm. Tại vì ở đấy đông lắm ấy ạ. Kiểu ồn ào ấy ạ. Thì mình nhắm ông nào đó đẹp trai các thứ không được, mình nhắm vào đó, mình giả vờ mình cứ đến gần rồi mình chăm sóc người ta. Vâng. Một tí đi lấy cơm lấy ớt cho người ta thì từ từ mình quen, chỉ cần quen một người cần quen nhiều người lắm gì. Vâng. Đúng không? Vâng ạ. Nhưng mà phong độ đẹp trai. À sao tên này là Lan Nguyễn à? Ừ. Sang bên này mình cô đơn lắm, thì mình thèm được một người, gặp được một người ở Hà Nội. Vâng. Thì bây giờ mình tìm được cô này là coi như là người Hà Nội, cũng người Hà Nội tên Lan. Vâng. Hiểu chưa? Vâng. Thì bà rất là quý, chơi rất là thân. Nhưng mà ông chồng lại không thích. Vâng. Cuối cùng là coi như là ông ấy nó đến chơi, ông nói những câu nặng lời mà. Vâng. Thế nó bỏ, nó dọn đi chỗ khác, nó tuyệt thư mình luôn mà không ấy. Vâng. Thì nhớ bạn thì thành ra đặt cái tên của nó cho mình luôn. Thế tên trước của bà tên là gì ạ? Tên chính của bà là Nghĩa. À, vâng. Nhưng mà bây giờ mình gọi là Lan đi. Không ăn nữa. Đây là nữa nặng nữa. Còn lấy ra bà bóc đây. Nói sao? Nói thấy chưa bà chưa? Vâng. Nói sao? Ừ, ok, ra kia. Đâu vào tay. Không đi chơi gì hết giá.
Okay? Merry Christmas. Merry Christmas. Let's find early choices we make. Inspired by 40 years of breast milk research, discover Aptamil's range of follow-on milks. Introducing our latest innovation, Aptamil Pro Futura follow-on milk. Chỉ mong rằng chúng mình suốt đời gần nhau. Em ước mơ rằng tình anh luôn giữ mãi thủy chung. Ân tình em chẳng ước mơ gì chuyện lâu vàng. Xin tình yêu hãy giữ trong lòng mình thật thà. Dù đời nhiều đổi thay nhưng trọn đời mình yêu nhau. Em chỉ mơ ước thế anh làm vừa lòng không? Lúc nữa trước khi các con đến bà sang đây, xong rồi bà lại chạy về. Bà cứ chạy về nữa. Ngày nào cũng sang, không có ngày nào cũng sang. Hôm qua là sang đến tận 9 giờ tối mới về. Hôm Christmas bà ăn ở nhà. Hôm Christmas là đến nhà em của bà ấy ăn. Bà cũng đến nhà bà em của bà ấy nữa. Thằng Tuấn ở nhà ăn mình. Tuấn ở nhà ăn mình. Đây là ngày Boxing Day thì sang nhà bà ấy ăn. Tuấn nó sang hay là không? Nó ăn ở nhà mình. Đã ở nhà ăn mình. Mỗi lần bà đi thôi. Tại vì tuần cái Christmas này không có nhà về cả cho nên là bà không có nấu nướng gì cả. Ba, bám chơi này được. Trăm tàu. Các con bà về thì bà phải nấu thì nó nấu chung tất cả. Nhưng mà không, chúng nó không về thì bà đi ăn ở nơi khác sướng hơn. Như này bà chỉ muốn ở nhà, không muốn đi đâu. Mấy ngày nghỉ, mấy ngày 26, 27 đấy. Trên giường nằm nghe chuyện lạnh lắm ấy ạ. Bà không muốn yêu người nó thế mệt. Tại vì suốt mấy tuần liền cái trước khi Christmas á, bà không có ngày nghỉ, chủ nhật cũng làm. Thành ra là đến lúc mà chúng nó nghỉ ngày hôm 24 cái thì thấy mệt đừ về luôn. Ông Hoàng có uống sôi pin không? Con uống ạ, con uống ạ. Vô sinh ấy. Vì rồi thôi ăn đi các con. Vâng. Nên làm để bác ăn luôn này con. Mua cái gì đấy? Tablets, gel for my knees, more tablets, conditioner, toothpaste. Ăn đi con. Ăn đi các con. Nấm tủ. Nấm ngon lắm. What was that? Oh, food looks so good, doesn't it? Yeah. Thả vào đây nhá. Đấy là con gì?
Con tô con nước. Thank you. Đi bơi nhá. Anh Thảo đây nhá. Thảo nhá. Nó cắn đấy. Còn mấy con này con không ăn hết à? Đi ra ngoài nhá. Đi không? Đèn đâu? Đâu? Ai đây? Ai đây? Thing is, Grandma works so hard for a woman who's 70. If we had enough to keep her from working or needing to work, then that's fine. But I need to get to that place first. I need to earn enough so I can get to a place where she can be comfortable and she can go and do whatever she wants to. Like, I really want to send her to things where she can talk to other people, she can hang out with other 60-year-olds, 70-year-olds, or potentially find love again. How long it takes to get there? No idea. It depends how quickly I can get promoted in my company, or how much I can build a name for myself in the industry, and then hopefully more money will be rolling in.